Chapter 3, Practice Lecture. Introduction 1. Good. Okay, today's a busy day, so let's go ahead and get started. Our topic today is software innovation. Software. So that could be new ideas in music software, or game software, many kinds of software. This is a very hot topic. We're going to... Chương 3 bài giảng thực hành, phần giới thiệu một. Tôi nghĩ là mọi người đều khá bận, cho nên hôm nay chúng ta sẽ đi thẳng vào vấn đề. Và chủ đề ngày hôm nay đó là đổi mới phần mềm và những cái ý tưởng về phần mềm mới, có thể là về phần mềm âm nhạc, phần mềm chơi game, hoặc là nhiều những cái loại phần mềm khác. Và đây là một chủ đề khá nóng lúc này. Discuss a few examples of business software innovation. So that means banking software, spreadsheet software, that sort of thing. And if we have time, some of the new stock trading software. Một ví dụ của đổi mới phần mềm đó là đổi mới phần mềm trong kinh doanh. Và trong kinh doanh thì có thể là đổi mới về phần mềm ngân hàng hoặc là phần mềm bản tính. Và nếu có thời gian thì chúng ta sẽ nói về phần mềm giao dịch chứng khoán mới nữa. Introduction 2. Come on in, everyone. Take your seats. I wanted to get started as soon as possible. Okay, let's get back to our discussion of product innovation. What I want to talk about today is product innovation in the world of new cars. Sound okay? Good. Phần giới thiệu thứ 2. Xin mời các bạn ngồi, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu sớm nhất có thể. Và trở lại với phần giới thiệu về đổi mới sản phẩm. Và tôi muốn nói về việc đổi mới sản phẩm trong xe hơi. I'm going to cover some of the basic developments in the history of car innovation. And then I'll cover some of the latest developments in European car innovation. So we'll travel to Germany and Italy today, too. Sound like fun? Okay, let's get started. Chúng ta sẽ nói về sự phát triển cơ bản trong lịch sử đổi mới của ngành xe hơi, và cũng như là nói về những cái đổi mới gần đây nhất về xe ở châu Âu. Và chúng ta sẽ đi đến Đức và Ý, về cái là thú vị, đúng không nào? Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Introduction 3. All right, as I said last time. When was last time? Oh, 1 week ago already? Wow. Okay, as I said last time. Today, we're going to discuss innovations in the food world. I think it's very useful to know how food companies get their ideas and then design their new products. So, even if you have no interest in food, you're going to learn a lot about product innovation. So, như tôi đã nói vào tuần trước, có lẽ là tuần trước nữa, hôm nay chúng ta sẽ nói về việc đổi mới trong thực phẩm. Đó là một điều bổ ích, việc mà chúng ta biết được làm thế nào mà những cái công ty thực phẩm có những cái ý tưởng mới và thiết kế những cái sản phẩm mới của mình là một điều bổ ích. first, we'll look at a list of some of the top food companies in the country, and then we'll look at 2 companies that are doing some very interesting, innovative things with their packaging designs. Đầu tiên, hãy nhìn vào những công ty thực phẩm thuộc top đầu trong
nước của chúng ta. Và lấy ví dụ về hai công ty với những đổi mới trong thiết kế bao bì. Chapter 3, Lecture. All right, I think everyone is here, so I'm going to go ahead and get started. Let's go back to our discussion of business innovation. And yesterday I was explaining that in business there are many types of innovation. So we said, remember, there's product innovation, there's innovation in business organization, of course there's marketing innovation, and there are other types of innovation. Okay? Well, today I want to talk about product innovation. Chương 3 bài giảng, chúng ta sẽ tiếp tục với chủ đề đổi mới trong kinh doanh. Và như tôi đã nói ngày hôm qua thì có nhiều loại đổi mới trong kinh doanh, đó là đổi mới về sản phẩm, đổi mới về tổ chức kinh doanh, đổi mới trong tiếp thị và đổi mới về những vấn đề khác. Và hôm nay chúng ta sẽ nói về đổi mới sản phẩm, làm thế nào mà những công ty có thể nghĩ ra được những ý tưởng mới. So that means how businesses come up with ideas for new products. First, we'll talk about innovation in the 21st century in general. Then I'll tell you about some qualities that successful innovators share and give you two good examples. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về những đổi mới thực phẩm trong thế kỷ 21 và lắng nghe những chia sẻ đến từ những công ty đổi mới thành công và tham khảo hai ví dụ tích cực từ các công ty đổi mới. Okay? Now, in the past, businesses got a lot of their new ideas because something they did was a surprise or a mistake. So, innovation was something they didn't plan. It was just luck. We all know that times have changed in the 21st century. It's not enough for companies to depend on luck to develop new products and compete successfully in global markets. Trước đây thì các công ty có nhiều ý tưởng vì những điều họ làm là một cái gì đó bất ngờ hoặc là một sai lầm nào đó. Vì vậy mà những cái đổi mới lúc bấy giờ là một cái điều gì đó mà các công ty không có lên kế hoạch trước, đó chỉ là may mắn thôi. Và khi mà thời gian thay đổi, bước qua thế kỷ 21 thì những cái việc mà phụ thuộc vào may mắn thì không đủ để phát triển những sản phẩm mới và cạnh tranh trên thị trường toàn cầu. In fact, the research shows us that the best companies make innovation a large part of their business. That means they spend a lot of their money on innovation. And that is exactly the opposite of waiting for luck to happen, right? Okay. Những nghiên cứu gần đây đã chỉ ra rằng việc các công ty tốt nhất họ đổi mới toàn bộ sản phẩm của mình bằng cách là họ chi tiền cho những chia rất nhiều tiền cho việc đổi mới, và điều này khác hoàn toàn với việc phụ thuộc chờ đợi may mắn. Let's step it up now. I want to point out one thing that these innovative companies have in common. One thing that they all have, and that is courage. Có một điểm chung của tất cả các công ty này, đó là họ đều có sự can đảm. Courage. What I'm saying is these companies aren't afraid to take risks. These companies are constantly trying new ideas. And even though they know
they know that many of their ideas are going to fail. The business experts say that these companies make their own luck. They make their own luck. They are risk takers, to put it simply. So Ở những công ty này can đảm, họ không sợ việc mạo hiểm, họ không ngại thử những ý tưởng mới, và mặc dù biết là có thể những ý tưởng này sẽ thất bại, nói cách khác là những công ty này họ tự tạo may mắn cho chính mình, họ là những người dám mạo hiểm. So let's take a look at a couple of successful innovative companies, meaning companies that are creating new products and are doing well. Okay. A great example of this, a great example for us to talk about is Apple computers. Yeah. Okay. Apple is a computer company in California. A few years ago, they came up with the idea to make a totally new product, a digital music player that... Hãy nhìn vào hai ví dụ của hai công ty thành công trong việc tạo ra sản phẩm mới, và họ vẫn còn đang hoạt động rất tốt. Đầu tiên là công ty Apple, một công ty máy tính đến từ California, và tại thời điểm đó họ đã có một cái ý tưởng khá là mới, đó là tạo ra một máy nghe nhạc that was small and easy to use. The iPod, right? You know, player, the idea to make a totally new product, a digital music player that was small and easy to use. The iPod, right? You know. Tại thời điểm đó họ đang nghĩ ra một ý tưởng hoàn toàn mới, đó là tạo ra một máy nghe nhạc kỹ thuật số nhỏ và tiện dụng, gọi là iPod. Okay, now Steve Jobs, he's the CEO of Apple. Steve Jobs realized it wasn't enough to create a fun little machine for music. People still needed a reason to buy it. So he asked his company to think outside the box. He wanted his people to come up with a way for customers to use this little machine to get music out of their computers and the internet. Steve Jobs là CEO của Apple. Ông nhận ra rằng việc tạo ra một cái máy nhỏ như vậy để nghe nhạc và là không đủ. Mọi người cần thêm lý do để mua chiếc máy này. Vì vậy ông và công ty đã cùng nhau nghĩ ra những cách để khách hàng sử dụng cái máy nhỏ đó để tải nhạc từ máy tính và trên internet. And then they could listen to the music on their iPod everywhere they went. At home, school, at the gym, and so on. At the time, everybody said this was impossible. Impossible. Because nobody had ever done this before. Well, Apple got to work and solved all the technical and legal problems. And today the iPod earns over $1 billion a year for Apple. Mọi người có thể nghe nhạc trên cái iPod đó ở bất kỳ đâu, như là ở nhà, ở trường học hay là ở phòng tập gym. Và tại thời điểm đó thì mọi người cho rằng cái ý tưởng của ông là không thể, vì ở thời điểm đó là không ai làm như vậy. Và cuối cùng thì Apple đã giải quyết tất cả những vấn đề kỹ thuật và pháp lý, và sau đó iPod đã đem về lợi nhuận hơn 1 tỷ mỗi năm cho Apple. So again, it's that courage to take a risk and try something completely new.
Now, let's move on because there's a second important characteristic of today's innovative companies. Ờ, cho nên tôi xin nhắc lại là điều quan trọng đó là cần phải có dũng cảm và thử những ý tưởng mới. And that is that they think about their product in a new way. Okay? Và tiếp tục với đặc điểm thứ hai đó là họ nghĩ về sản phẩm của mình theo một cách hoàn toàn mới. And when they do this kind of thinking, they also invent a new market. And of course, that means, you got it, higher profits. Khi họ nghĩ theo một cách mới thì họ có thể gia nhập một thị trường mới và có được lợi nhuận cao hơn. Are you with me so far? Good? Okay. A great example of this is Starbucks. You guys know Starbucks, right? The coffee chain. 10,000 stores around the world. I just went to a Starbucks in Taiwan, as a matter of fact. Okay, Một ví dụ khác nữa đến từ công ty Starbucks, một chuỗi cà phê với hơn 10.000 cửa hàng trên toàn thế giới. Và nhân tiện thì tôi cũng vừa mới ghé qua một cửa hàng Starbucks ở Đài Loan vào ngày gần đây. a few years ago, Starbucks was looking for a way to get new customers, and they wanted a way to make customers stay in the store longer. And what else? Spend more money. That's when they started thinking outside of the box. They realized that their stores could be more than a place where people buy a cup of coffee. They thought about what people do in their free time, and they realized that people spend a lot of time on the internet. Everybody knows that. Nhiều năm về trước thì Starbucks đã cố tìm cách để thu hút khách hàng của mình. Họ nghĩ rằng nếu khách hàng ở lại cửa hàng của mình lâu hơn thì sẽ tiêu nhiều tiền hơn cho cửa hàng, và họ đã dám nghĩ một cách vượt trội, đó là họ nhận ra rằng cửa hàng không chỉ là nơi mọi người đến để mua cà phê, và họ nghĩ về những khách hàng của mình làm gì trong thời gian rảnh, đó chính là sử dụng internet, và tất cả mọi người đều biết điều này. So Starbucks thought people might like to do it outside of their house, where they could maybe meet new people. So they started to provide wireless internet service, the internet in their coffee shops, right? They even have some Starbucks where you can download music to your computer. Người ta thích sử dụng internet nhưng mà ở ngoài nhà, nơi mà họ có thể gặp gỡ những người bạn mới, và vì vậy mà Starbucks đã cung cấp dịch vụ internet không dây trong quán cà phê của mình. Và một số cửa hàng Starbucks còn có thể cho phép tải nhạc xuống máy tính cá nhân. Now, I've got to point out that Starbucks can't say for sure that their profits went up after this change. But they did find out that customers who use the internet at Starbucks stay in the store 9 times longer than customers who just drink coffee there. So probably, they spend more money at Starbucks too. Và tôi có thể nói thêm là
Starbucks đã không chắc chắn về liệu lợi nhuận có tăng lên sau khi mà cái sự thay đổi này diễn ra hay không, nhưng mà họ đã phát hiện rằng những khách hàng ở lại cửa hàng của mình lâu hơn gấp 9 lần so với những khách hàng mà chỉ mua cà phê uống thôi. Và điều đó có nghĩa là những khách hàng mà ở lại lâu hơn đó, họ tiêu nhiều tiền hơn. Well, it's an example of how a totally new idea can change a business. In this case, they thought of a product in a new, and some people say, a strange way. A way no one had ever thought about. Well, I see we've run out of time, so let's pick up tomorrow. Đó là những cái ví dụ về làm sao mà những ý tưởng mới có thể thay đổi một doanh nghiệp. Mà trong trường hợp này là vì họ đã biết nhìn nhận những gì. Và trong trường hợp này là họ đã biết nhìn xa trông rộng theo một cách mà không ai nhìn ra được. Và thời gian đến đây là kết thúc.